Mùa xuân ta lên núi, giọt nắng vàng trôi theo, ngập ngừng rừng trên lối, nghe chuông vang lưng đèo. Mỏi chân ngồi thở nhẹ, ở núi rừng thở theo, kìa nụ mai vàng hé, soi xuống dòng trăng veo. Xuân dâng cành lộc biếc, lá tàn đông rụng vùi, đời xanh xanh diệt diệt, có thế thì mới vui. Mùa xuân ta lên núi, hái một cụm mây ngàn, tặng người trong cõi bụi, tất bật ngày xuân sang. Mùa xuân như nhiên đến, sảng khoái đời tiêu dao, núi rừng vang oanh yến, đón xuân tươi ngọt ngào. Ngày đầu xuân di lặc, ươm trồng hạt từ bi, nguyện cầu cùng khắp chốn, thoát khổ nàng lâm ly. Mùa xuân ta lên núi, đốt một nén hương trầm, hương sông cùng pháp giới, thơm ngát đầy cõi tâm. Ngát hương xuân, mùa xuân ta lên núi.